Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một món ăn vừa ngon nè, vừa lạ nha, mà còn lại làm nhanh nữa. Mọi người biết món gì chưa nè? Mình sẽ giới thiệu cho mọi người một món, đó là ức gà xào kim chi. Nguyên liệu của mình hôm nay là gồm có cái món chính của mình, đó là ức gà nha mọi người. Thì ức gà này nè, trên đây, miếng ức gà này thì mọi người nhìn thấy nè, mình chọn cái miếng ức gà nó vừa hồng tươi tự nhiên như vậy nha. Khi mà mọi người bóp vào á, cái độ đàn hồi của nó trở lại bình thường thì đây chứng tỏ là một miếng ức gà tươi và ngon nha mọi người. Đây là mẹo chỉ cho mọi người cái cách chọn ức gà tươi ngon nha. Tiếp theo đó là kim chi. Kim chi thì nếu mà mọi người mua về á, mà cái sợi nó dài á, thì mọi người cắt khúc cho Trinh nha, để cho xào lên á, thì nó có cái nó vừa miệng hơn nè. Tiếp theo đó là hành tây. Trinh đã chuẩn bị sẵn ở đây là hành tây để mình xào chung với lại ức gà và kim chi luôn nha. Mình chuẩn bị nguyên liệu xào, gia vị xào đó chính là muối nè, tiêu nè, hạt nêm nè, đường nè, bột ngọt nè và dầu ô liu. Nếu mà ai không có dầu ô liu á, hoặc không thích ăn dầu ô liu thì mình sử dụng dầu ăn thường cũng được nha mọi người. Tương ớt, dầu hào và một ít xì dầu nha mọi người, nước tương đó. Ngoài ra thì Trinh có chuẩn bị ở đây đó là hành cũng như hành ngò để mình trang trí trên món ăn cho nó đẹp hơn nha. Một ít tỏi, hành và ớt để mình trang trí và cũng như là xào cho món ăn dậy mùi hơn, thơm hơn. Hành tây thì mọi người cắt những cái lát vừa thôi, đừng có quá dày mà cũng đừng quá mỏng nha mọi người. Đó, mình sẽ cắt lát như vậy. Nếu mọi người muốn nhanh tiết kiệm thời gian nữa thì mọi người có thể cắt muối câu cũng được. Nhưng mà mọi người cắt muối câu thì mọi người nhớ xào phải cho đến khi mà nó đủ cái độ mềm á, thì nó mới thấm vị, nó mới ngon được nha. Tiếp đến thì mình sẽ sơ chế gà nha mọi người. Thì gà này thì mình đã rửa sạch qua với nước lạnh và muối. Thì để mọi người cho nó ráo khô đi, thấm giấy cho nó giấy nấu ăn đó nha, để thấm cho nó khô đi, ráo nước. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu sơ chế nha. Cắt này thì mình sẽ cắt thành những cái khúc khối vuông để cho khi mà nó xào á thì nó sẽ đẹp mắt hơn, cũng như là nó đều gia vị hơn nha, nó thấm hơn. Mọi người cắt nó những cái khối vừa giống vậy thôi nè, giống trên vậy nè. Đó, cắt những cái khối vừa vậy thôi nha. Đừng có cắt lát quá mỏng, bởi vì khi mà cắt lát quá mỏng á, mọi người xào lên á, nó sẽ không có ngon, nó sẽ bị hơi bở cái gà nha. Kim chi thì mình đã cắt khúc rồi nha mọi người, nhưng mà mình mua ở ngoài chợ cho nên là mình không có biết được là cái gia vị của nó là độ mặn nhạt như thế nào. Thì trước khi mà mọi người xào á thì mọi người nhớ nêm thử nha, nếm thử xem thử là vị chua nè, ngọt, mặn nó như thế nào, thì để khi mình xào nấu á thì mình có thể nếm gia vị vừa với khẩu phần của gia đình mình ăn thôi mọi người ha. Xong phần sơ chế nguyên liệu thì bây giờ mình sẽ bắt đầu nấu luôn nha. Thì bây giờ mình sẽ đổ dầu vào chảo, chờ dầu nóng nha mọi người, thì mình mới bắt đầu là phi tỏi phi hành nha. Sau khi mà dầu sôi á, mọi người bắt đầu phi tỏi nha, bỏ tỏi vào và phi cho nó thơm vàng đều lên. Khi mà mọi người thấy được ngửi được cái vị tỏi á, cái mùi tỏi nó dậy mùi lên rồi á, và cái tỏi nó vàng đều á, thì bây giờ tỏi nó bắt đầu vàng đều lên rồi á, thì mọi người bỏ gà vào và xào đều tay nha, nhanh và đều tay nha mọi người. Nhớ là cái mẹo ở đây á, là mọi người nhớ bật lửa to, xào đều tay của gà á, thì gà nó sẽ không bị dai nha mọi người, nó sẽ mềm và ngon. Rồi mọi người thấy gà săn như vậy thì mọi người tắt bếp nha, bỏ ra dĩa để mình bắt đầu mình lấy cái chảo này mình bắt đầu xào kim chi, sau đó mình mới đổ gà vào. Thì như vậy gà nó mới thấm vào cái vị kim chi nha mọi người. Thì bây giờ tiếp đến thì bây giờ mình xào kim chi nha. Thì bây giờ mình vẫn sẽ quy trình cũ là mình cho dầu vào, mình đợi dầu cho nó sôi nha mọi người. Sôi thì mình mới bắt đầu là mình cho hành tỏi vào để mình phi thơm lên, để mình xào chung với kim chi ha. Cái dầu bắt đầu sôi rồi, bây giờ mình sẽ cho hành tây vào xào cho nó mềm luôn nha mọi người. Nếu mọi người thấy ít dầu quá thì mình có thể đổ thêm một xíu, chứ không là
để lâu như vậy hành tây của mình nó sẽ bị dễ cháy và nó sẽ không có ngon nha. Bây giờ Trinh sẽ cho kim chi vào ha. Trinh sẽ cho kim chi vào. Nhà nào mà thích ăn mà kim chi có đậm mùi kim chi á thì có thể đổ hết nước kim chi vào luôn nha, để cho nó càng đậm vị kim chi hơn. Như Trinh là Trinh cũng sẽ đổ nước kim chi vào. Mọi người lưu ý giùm Trinh nha, khi mà mọi người xào kim chi á, cái lửa của mọi người á để nhỏ thôi, để vừa thôi, đừng có mà để lửa quá to khi xào. Bởi vì khi xào như vậy thì cái kim chi của mình nó sẽ bị chua nhiều nha. Sau khi mà Trinh thấy nó bắt đầu nó mềm và đều màu như vậy rồi nè, thì bây giờ Trinh sẽ cho cái gà vào nha. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu nêm nếm nha. Bởi vì là cái nước kim chi này á, hồi nãy mình nếm thử á, thì nó cũng là khá là vừa vị rồi. Nhưng mà đối với một số nhà á, thì sẽ thích ăn không quá chua, hoặc là thích sẽ ăn đậm vị hơn. Mình sẽ cho một ít đường để giảm cái độ chua của cái kim chi xuống nha. Một ít bột ngọt, một ít hạt nêm. Cái điểm mấu chốt ở đây á, là cái món này thì Trinh sẽ cho dầu hào để nó dậy vị tối đa lên. Bởi vì cái dầu hào khi mà bỏ vào chung với mấy món xào á, nó sẽ tôn lên được cái vị của nó rất là nhiều nha. Trinh sẽ cho thêm một ít xì dầu nữa để cho cái màu nó lên đẹp hơn. Sau đó mọi người đảo đều. Trinh sẽ cho thêm một muỗng tương ớt để cho nó tạo màu lên, tạo màu cho nó đẹp lên, đậm màu lên và tạo cái vị cay cho món ăn. Ăn với cơm thì rất là bắt cơm luôn á. Rồi bây giờ món ăn của mình cũng đã chín rồi, thì bây giờ mình sẽ bày biện ra dĩa trang trí nữa thôi, và cùng mời cả nhà thưởng thức với Trinh nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu review thử món ăn này. Lâu lắm rồi mình mới làm lại cái món này á, thì không biết bây giờ cái vị nó còn như ngày xưa không nữa. Thử kim chi trước nha mọi người. Cái vị kim chi á, nó không có quá chua đâu nha. Khi mà nó hòa quyện với cái hành tây á, nó rất là ngọt luôn, nó rất là thanh. Rất là vừa vị luôn nha mọi người. Hòa quyện với hành tây. Để mình ăn thử cái miếng gà như thế nào. Cái vị gà mọi người, nó rất là thanh và ngọt luôn. Nó quyện cùng với cái kim chi và cái hành tây á, nó thanh ngọt mà nó cũng không có bị chua. Nó vừa vị lắm nha, mà nó không bị dai. Như mình chỉ hồi nãy á, là mình xào lửa lớn thì nó sẽ không có bị dai, mà nó có cái độ mềm nhất định. Cái ngọt nước của gà ra rất là ngon luôn. Hồi nãy là mình có cho thêm một chút tương ớt, thì nó quyện chung với món ăn á, nó sẽ có cái vị cay nhất định á, vị nồng nồng nhẹ. Nếu mà mọi người thích thì mọi người nhớ like và subscribe cho kênh của mình nha, để mình có những cái động lực làm những cái clip sau cho mọi người nha. Mọi người làm mà thành công á, nhớ comment dưới phần bình luận cho mình biết nữa nha mọi người. Ok, chúc mọi người thành công.